Nếu mà anh chị nào ha mà trong cái tiệm của mình nó mình không thích dùng máy thì mấy anh chị có thể là dùng cái cây này để sưởi, đúng không? Thường á thì mình làm manicure là mình sưởi da bằng cái cây này. Còn nếu mà anh chị nào biết dùng máy rồi thì mình sẽ dùng cái cây B2 này ha, để mà mình đi cho nó nhanh thôi mấy anh chị, thì mình sẽ tiết kiệm thời gian nha. Rồi mình sẽ dùng cái cây B2 này để đi. Kick. Rồi xong hết thì mình sẽ bắt đầu là mình tỉa sơ qua cái phần da. Thì trong cái tiệm mình nếu mà anh chị nào thích tỉa da thì mình tỉa, nhưng mà đa số thì mình tỉa cho nó đẹp nha. Tại vì cái móng úp á là mình sẽ dựa vào cái cuticle nó tròn hay không. Đó, nó dựa vào cuticle tròn hay không. Xong rồi. Đó, thì bây giờ là mình sẽ dùng cái hộp tip. Đây là cái Long Coffin Stiletto số 7. Thì số 7 này á, là tượng trưng cho một cái kiểu nha mấy anh chị. Tượng trưng cho một cái kiểu nên là xin có tới 7 mẫu lận. Cái mẫu này là mẫu số 7 là Coffin, Long Coffin nha. Khi mà mình đã dụ sạch tất cả rồi thì bắt đầu là mấy anh chị sẽ bắt đầu là mình đo móng, đo từng móng. Thì mình sẽ đo này mấy anh chị thấy không, tuyệt đối là mình không có đo cho nó nhỏ quá, mình sẽ đo cái vừa size nha. Cái hộp này là hộp mát cho Coffin nha. Anh chị có thể là dụ under cái móng hoặc là không dụ, nhưng mà đối với Christine á, để cho nó chắc chắn, lúc nào mình cũng dụ hết. Tuy là nó shiny hay là mát mình đều dụ sơ qua. Tại vì những cái móng tip này nó làm bằng form á, tức là làm bằng cái khuôn móng á mấy anh chị. Nó làm cái mát thôi, nhưng mà thật sự á, khi mà anh chị làm á, nên dụ để cho nó có cái độ bám, nó last lâu hơn là bằng cách là mình sẽ để cái cây D1 này, mình sẽ dụ phần under móng. Kick. Khi mà xong cái này thì mình sẽ sử dụng là cái gel X primer. Đó, gel X 2 hàng on. Mình sẽ sơn thật đều nha mấy anh chị, mình sẽ sơn thật đều vô đây. Đó, sơn một lớp primer để mà tăng cái độ bám và loại bỏ những cái chất dầu nó còn ở trong cái móng thịt của khách. Đi hả, cái gel X thì thường là khách phải đi hơn 3 tuần nha mọi người. 3 tuần nha, đến 1 tháng. Rồi xong là Christina mới cho cái Press On Nail Glue nè. Đó, thì cái bay hôm bữa là nó hơi đặc, nhưng mà bây giờ là Christina dùng cái chai này ha, để mà mình làm cho mấy anh chị nha. Rồi xong hết thì Christine sẽ dùng cái Press On Nail Glue. Tại vì cái này thuộc cái dạng mà không có đặc quá. Anh chị nào không thích đặc quá, hai chị Thi là không thích đặc quá thì mình xài cái chai lỏng này ha. Trước khi xài cái chai lỏng thì Christine cũng dùng cái chai này luôn, là Press On Nail Glue. Là Christine sẽ sơn một lớp mỏng. Sơn một lớp mỏng này giống như cái base coat vậy đó, sơn một lớp mỏng. Khi mà xong rồi mình cũng sử dụng là y chang cái Press On Nail Glue này ha. Rồi mình sẽ sơn ở dưới nè. Mình sẽ sơn ở dưới. Nếu mà móng tay của khách đó, nó curve, tức là nó có cái độ ôm á mấy anh chị. Nếu mà nó có cái độ tròn và nó có độ cong, mấy chị cần sơn mỏng thôi. Còn nếu mà tay khách, mà trong trường hợp tay khách nè mà nó bị lõm hay là nó bị lép á, thì mấy anh chị cho thêm một chút xíu keo vào đây. Mấy anh chị thấy không? Mình cho thêm một chút xíu keo vào cái bụng, cái độ khơ dưới này nè. Đó, mình cho một chút xíu vào đây ha. Và trước khi mà anh chị mà mình up lên á, thì mấy anh chị nè, mình sử dụng cái đàn
Khi mà anh chị mua kit là mình có cái đèn này luôn nha, LED nail lamp, thì nó thuộc cái dạng vậy, nó sẽ giúp cho mình làm khô tạm thời cái gel X của mình ha, làm khô tạm thời cái gel, giữ cho cái móng của mình á nó không có bị mua đi mua lại. Thường á thì mà làm cái móng úp á, mình worry là sao? Mình worry như thế nào? Tại vì worry là cái phần mà mình úp lên nó có bị móng méo hay không. Móng méo thì không được, nên á cái đèn này giúp cho mình tạm thời, nếu mà trong trường hợp mình úp lên mà nó bị méo, mấy anh chị lấy ra làm cái khác, nó sẽ dễ tháo hơn. Tại vì á khi mà làm xong cái này nè, mấy anh chị là làm xong hết thì mấy anh chị sẽ sử dụng cái đèn lớn để làm tăng cái độ khô nhiều hơn nha. Rồi xong hết thì mình sẽ bắt đầu là mình úp lên nè mấy anh chị, úp từ cuticle nha mấy anh chị, úp từ cuticle nè. Sau đó thì mình sẽ chúi xuống nha. Đó, mình từ từ mình đi xuống nè mấy anh chị, mình từ từ mình đi xuống nè. Sau đó cái gel của mình á nó sẽ tản ra và nguyên cái móng nó như vậy. Đó, thì khi mà xong rồi, tất nhiên nếu mà hai cái tay của mình một cái vịn một cái gì rồi, nếu mà mình mua thì tất nhiên nó sẽ bị méo đúng không? Thì mình sẽ lấy ngón tay cái mình đè lại cái phần móng thiệt và móng thiếp nè. Rồi mình sẽ đưa cái đèn vô. Đây là cái đèn, sau đó mình sẽ bật cái đèn lên. Đó, mấy anh chị thấy sáng không? Thì cái đèn này giúp mình giữ im cái vị trí và giúp cho cái gel của mình khô tạm thời trong vòng 20 giây. Khô tạm thời trong vòng 20 giây nha. Tại vì khi mà khô tạm thời như vậy đó là cái móng thiếp của mình nó không bị mua. Đó, khi mà mình đưa vô mình giữ 1-2 giây, sau đó mình nhả cái tay mình ra. Tại vì nếu mà mình tiếp tục để cái tay mình vô trong đó, cái bao tay của mình nó đen á, thì cái ánh sáng cái đèn nó không có đi qua được. Nên là mấy anh chị lấy ra, tay ra là mình đỡ cái phần thiếp thôi. Đó, thì nên cái phần gel X á, hay là móng úp mình worry là mình dán móng có thẳng hay không. Anh chị nào mà mình hay chưa làm manicure á, thì mình học qua cái phần dán móng nha. Học qua cái phần dán móng để mà mình dán những cái móng á, nó không có bị méo. Nếu mà nó bị méo thì mấy anh chị mất công là mình sẽ tháo ra. Nhưng mà cái gì cũng vậy, móng úp rất là dễ nha mấy anh chị. Thì anh chị cứ mua cái set này về xong á tập làm. Ít nhất thì mình sẽ tập là 3-4 bộ gì đó đi, để cho nó quen tay. Khi mà mình đã hơn 20 giây mấy anh chị thấy nó khô tạm thời không? Nó khô tạm thời thì mình sẽ qua một cái ngón khác. Vì khi mà xong cái này là mình bắt đầu muốn khô nó nhiều hơn thì mình sẽ để vô cái máy lớn nha. Mình sẽ để vô máy lớn một lần nữa, nhưng mà bây giờ mình cứ cho nó khô tạm thời giống như vậy đi. Kick. Rồi xong, khi mà mình đã xong hết 5 ngón tạm thời thì mình sẽ check một lần nữa, tức là double check, coi cái móng step mình dán có bị méo, móng có bị méo hay không. Đó, nè mấy anh chị thét giống vậy nè, mình để cái tay của mình lên ha, rồi coi những cái móng của mình nó có bị méo hay không. Nếu mà không bị méo, bắt đầu là mình mới để vô cái máy lớn. Tại vì á, ở đây bây giờ là nó có 20 giây thôi, những cái gel của mình á, nó chỉ là tạm thời. Nên á, nếu mà trong trường hợp nó méo mấy anh chị tháo ra rất là dễ nha. Rồi khi mà xong rồi thì hơn 1 phút rồi, chắc chắn là cái móng của mình, cái móng thiếp này nó đã khô hẳn rồi đúng không? Thì bắt đầu là mình sẽ bắt đầu là mình dụ xếp nè mấy anh chị, đúng không? Mình dụ xếp nè.
Xong rồi thì mình sẽ bắt đầu là mình sẽ dụ cuticle. Cái này là tùy nha, cái này không ép buộc. Anh chị muốn dụ thì dụ, không dụ thì không dụ nha. Và khi mà dụ là Quỳnh sẽ sử dụng cái cây XF, tại vì nó rất là nhẹ. Nó rất là nhẹ là Quỳnh muốn top perfect hơn để mà mình sơn treo nó đẹp hơn á. Thì mình dụ thôi mấy anh chị. Rồi khi mà dụ nè, mình dụ nè thì mấy anh chị sẽ lấy cái tay của mình ha. Đó, mình tách ra, mình tách cái da tay ra để cho nó không có còn dính nữa. Thì lúc đó là mình sẽ dựa vào cái phần cuticle mà có để mà mình bắt đầu dụ nha mấy anh chị. Đó, đẩy lên. Mấy anh chị ơi, stay giúp Christine nha. Thank you cả nhà rất là nhiều. Hy vọng là mấy anh chị sẽ là nắm bắt được những cái kỹ thuật cơ bản nhất để mà anh chị làm ra một cái bộ móng ốc. Rồi chuối tay người khách xuống nha. Sau đó mình sẽ bắt đầu mình dụ sơ cuticle. Nên là cái này nếu mà anh chị nào biết dụ ở đây là một cái lợi thế ha. Đó, mình dụ có phải là cuticle của mình nó sẽ tròn và nó thon hơn không? Và khi mà mình sơn á, nó sẽ đẹp hơn thôi chứ không có cái gì hết á. Rồi, Tracy Lê gọi số phone dùm Christine nha, 714-804-8688, 714-804-9688 nha. Móng treo X kit đang có promotion nha, đang giảm còn 199 đồng một kit nha mấy anh chị. Là gồm tới 7 hộp thiếp luôn nha mấy anh chị. Đầy đủ cho mấy anh chị là về mình làm. Rồi, xong dụ sơ thôi mấy anh chị, không có mất thời gian nhiều đâu. Tại vì trên này là tôi xin dụ từ từ để cho mấy anh chị hình dung ra được á. Chứ mình nói cái này không có cần dụ cũng được. Thật sự không dụ cũng được nha, không bắt buộc nha. Nhưng mà nếu mà anh chị nào muốn perfect hơn á, thì mình dụ thôi. Còn tùy thuộc vào là sao, treo nó có bị chảy ra ngoài hay không nữa nha. Còn Christine thì thích dụ, tại vì á, dụ để mình sơn cho nó đẹp thôi. Đó, mình muốn lấy thêm tiền khách cho nó perfect đó thì mình dụ thêm. Rồi xong hết rồi mình sẽ bắt đầu là mình buffer nha mấy anh chị. Khi mà xong cái phần này, trước khi là mấy anh chị á, sơn treo hay bất cứ gì, ở đây là cái mặt móng là nó bóng. Nếu mà anh chị không buffer á, là nó sẽ bị chóc cái treo của mình. Nên á, mấy anh chị sẽ buffer nè, nhẹ từ đầu đến cuối qua bên này. Kick. Xong rồi thì Christine chia sẻ nữa, cái chai Press On Nail Glue này làm base coat được nha mấy anh chị, làm base coat được luôn. Rồi để mà mình trước khi là Christine sơn thì mình sẽ sơn một lớp này nữa để làm base. Thay vì á, mình dùng cái chai base thì mất công mấy anh chị quá, thì mấy anh chị là dùng cái chai này sơn base giùm em luôn, dùng cái chai base này sơn giùm em luôn nha. Rồi mình sẽ sơn một lớp mỏng nè, rất là tự nhiên nha mấy anh chị, sơn một lớp mỏng để mà mình đi treo cho nó đẹp. Cái thứ hai, tác dụng thứ hai, làm cho cái nail của mình nó, cho cái móng của mình nó dày thêm. Đó, nó dày thêm một chút xíu tại vì móng dài mà. Rồi khi mà xong hết rồi thì mình sẽ sơn cái màu đầu tiên của mình sẽ là màu số 144. Và khi mà anh chị sơn 5 màu 5 ngón vậy mình lấy thêm được tiền khách rồi đó. Tại vì sao, mất công thời gian mình dặn da dặn vô á. Cái này là mình làm design á. Rồi chuối tay người khách xuống ha. Rồi mình sơn từ cuticle đi xuống nè. Kick. Xong ha, mấy anh chị thấy nè, màu rất là xinh. Thì mình sẽ cho vào máy nha. Đó, màu rất là xinh ha. Cái này lớp đầu tiên, bây giờ mình qua lớp số 2 nha mấy anh chị. Mình qua lớp số 2 thì mình cũng y chang vậy luôn, mình sơn nè.